cách âm tốt, động cơ khỏe, tốc độ lên rất là nhanh. Xe cũng rất là hiện đại, chắc chắn rất là nhiều các cái tiện ích an toàn. Cảm thấy ấn tượng nhất về chiếc J7 PHEV là khả năng vận hành. Động cơ nó có thể chuyển giữa động cơ xăng và động cơ điện khá là mượt mà và êm ái. Ngoài ra nó vô cùng tiết kiệm. Thấy một bình xăng có thể đi hơn 1000 cây.